Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Thịt gà ram nó có rất là nhiều cách và cứ mỗi cách là sẽ cho ra một cái hương vị khác nhau. Hôm nay Vành Khuyên chia sẻ cho mình công thức và cách ram mới có hương vị đặc biệt và thêm một món xào, rau xào thập cẩm để mình có thêm cho gia đình một bữa cơm ngon. Hai món ăn ngày hôm nay mình cũng có thể đãi khách nè. Cô bác anh chị em và các bạn mình nhìn thấy món gà ram của Vành Khuyên có ngon không? Từng miếng gà nó thấm đẫm gia vị. Mặc dù là gà công nghiệp nhưng mà mình làm nó có độ dai mềm rất hấp dẫn. Thịt gà không có bị khô. Món này mình cũng có thể ăn với xôi. Bây giờ sẽ cùng Vành Khuyên nấu liền hai món thơm ngon nhanh gọn lẹ cho gia đình. Trước tiên đó là gà mình sẽ có 1 kg. Đây là đùi gà công nghiệp. Mình mua cái má đùi gà. Cái phần này mình cũng có thể cắt ra rồi bỏ luôn cái nâu nâu này, tức là cái đường chỉ lưng đó. Nhưng mà ở nhà Vành Khuyên nấu thì Vành Khuyên để luôn, bởi vì nhà thích ăn cái xương này lắm. Bây giờ mình sẽ đi rửa sạch sẽ với lại chanh, muối hoặc là gừng với muối hoặc là rượu với gừng cũng được nữa cho thiệt là sạch, và nhớ cạo da. Phần hương thì mình có củ hành, gừng với tỏi, 7 g gừng, 10 g tỏi với lại 20 g hành tím. Mình có thể cho vô cối xay hoặc là bằm. Mình khuyên cho vô cái bao ni lông mình giã như vậy nè, giã dập cho nó ra cái hương tinh dầu đó. Mình làm vậy cũng tiện, bởi vì khi mình giã xong mình cho luôn cái gà vô mình ướp. Đầu tiên là mình sẽ cho 2 muỗng cà phê rượu nấu ăn hoặc là rượu vodka, rượu trắng cũng được để cho nó khử mùi đó. Mình lấy cái tay mình bóp giống Vành Khuyên nè. Xong cái mình để ở đây trong vòng khoảng 5 phút để cho nó khử mùi. Cái thịt gà này mình cũng có thể để cho nhanh thấm đó, thì mình sẽ lấy dao mình khứa cho phần thịt. Mình không có khứa phần da, và khứa bên đây nè, mình lật cái thịt lên mình khứa, bởi vì cái đùi nó dày quá. Gia vị mình khuyên cho 2 muỗng cà phê bột nêm gà hoặc là hạt nêm xương ống, rồi 1 muỗng cà phê bột ớt cho nó lên màu đẹp, chút xíu bột ngũ vị hương, rồi 1 muỗng cà phê đường, một chút xíu tiêu xay. Sau đó mình lấy tay mình bóp, mình trộn cho thiệt đều để cho thấm gia vị. Trộn lâu lâu một xíu. Xong mình để ở đây. Tiếp theo là mình pha 1 muỗng canh dầu hào, muỗng canh rưỡi đường cát vàng hoặc là đường cát nâu. Còn nếu mà đường cát trắng thì mình bớt lại, do đường cát trắng nó ngọt hơn á. Rồi 2 muỗng canh nước mắm. Đây là cái nước mắm 28 độ đạm. Nước mắm mình dùng để nấu đó. Còn nước mắm ăn á, thì mình bớt lại bởi vì nó mặn. Muỗng canh tương ớt. Mình khuyên cho tương ớt sriracha. Với lại 1/4 muỗng cà phê bột ngọt tùy thích. Nếu mà không ăn thì khỏi cho. Đây là 70 ml nước. Đây là cái sốt để chút xíu mình ram đó. Tiếp theo cho món rau xào thì mình sẽ có 100 g đậu Hà Lan, hoặc là mình cũng có thể cho đậu đũa hay là đậu cô ve cũng được. Rồi 100 g ớt chuông mình khuyên cắt ra từng miếng như vậy nè. Mình có thể cho ớt chuông đỏ, xanh hoặc là vàng đều được. 90 g cà rốt thì mình cắt mỏng mỏng khoảng 2 mm hoặc tối đa là 2,5 để cho nó nhanh chín á. Xiên thì mình tỉa hoa cho đẹp hơn. Và đây là 230 g dưa leo, mình khuyên bỏ hột và cắt ra từng miếng như vậy để khi xào nó không có bị ra nước. Mình có 400 g bông cải trắng hoặc là bông cải xanh cũng được, nhưng mà mình cho bông cải trắng á, thì khi mà mình xào lên nó nhiều màu sắc. 120 g hành tây mình khuyên cũng cắt ra từng miếng như vậy. Mình có thể gỡ ra từng cái miếng mỏng mỏng ra, giống như mình khuyên đang gỡ ở đây. Ở đây là thịt heo, tức là thịt thăn heo, mình lấy khoảng 250 g.
Gia vị mình khuyên ướp ở trong đây có nửa muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê nước mắm, muỗng cà phê dầu hào, 2/3 muỗng cà phê đường. Rồi mình cho vô đây 1 muỗng cà phê tỏi với lại hành tím đã bằm. Sau đó mình sẽ trộn cho thiệt đều lại. Sốt xào bây giờ mình cũng pha luôn. Sẽ có 2 muỗng cà phê dầu hào. Dầu hào mình khuyên sử dụng cái hiệu con gấu trúc á. Rồi 1 muỗng canh nước tương. Mình khuyên sử dụng nước tương Maggi. 2/3 muỗng cà phê bột nêm gà. Với lại muỗng cà phê rưỡi đường. Chút xíu tiêu xay. 1 muỗng cà phê đầy tinh bột bắp hoặc là bột năng. 80ml nước. Mình sẽ trộn đều lại. Dầu ăn mình sẽ cho vô chảo nè, hơi nhiều chút xíu. Sau đó mình cho tinh bột bắp vô để chống văng dầu đó. Cái này mình khuyên cũng đã có chia sẻ cách đây 6 năm. Lần lượt mình sẽ cho gà vô chiên và mình nhớ chiên cái da trước. Mình chiên như vậy cho cái da nó săn và nó chảy mỡ ra, giúp cho cái da gà nó dai ngon. Và mình sẽ chờ cho đến khi nào mình thấy nó rám nâu lên rồi đó, thì lúc đó mình mới lật. Như vậy thì gà nó không có bị mất chất. Rồi như vậy nè, nâu như vậy thì mình lật lên. Lúc này lửa mình chiên sẽ để trung bình lớn, tức là bếp tính số mình khuyên để số 7. Tiếp tục mình sẽ chiên ở mặt dưới. Bây giờ mình sẽ đi nấu một nồi nước sôi. Mình cho vào trong đây là 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê dầu ăn. Mình cho dầu như vậy là để giúp cho chút xíu nó mình xào rau á, nó giữ được cái màu xanh lâu và nó giòn. Bông cải trắng mình khuyên sẽ trộn trước và mình nấu lửa lớn thì là lớn luôn. Chỉ cần đảo qua nhìn thấy hơi trong như vậy nè là vớt ra liền. Mình đừng nấu lâu quá, chút xíu mình xào nó bị nhũn. Sau đó thì mình có thể rửa qua nước lạnh rồi cho ra dĩa, nhưng mà mình khuyên để như vậy luôn, do trụng nhanh, thành thử ra không có sợ nó mềm. Tiếp theo cũng để lửa lớn mình trụng nhanh cà rốt chừng khoảng vài chục giây, vớt ra luôn. Lưu ý là trụng rất là nhanh. Gà nãy giờ mình khuyên để lửa nhỏ nhỏ ở đây. Bây giờ mình mới cho hết cái hành với lại tỏi lúc nãy còn lại á. Tiếp tục mình để lửa nhỏ và mình chiên. Khi mà mặt dưới nó nâu vàng như vậy rồi thì mình sẽ lật lại. Cứ lật trở liên tục như vậy để cho nó thấm vị và nó thơm, do mình bỏ hành với tỏi vô đó. Sau cùng thì mình cho cái chén sốt vô. Và lúc này mình cũng để lửa nhỏ trung bình xuống, trung bình nhỏ, và lấy nắp mình đậy hé lại. Mình khuyên đậy bằng giấy nhôm folie. Tiếp theo mình sẽ xào. Mình cho 1 muỗng canh dầu ăn. Tỏi bằm mình cho khoảng 1 muỗng canh. Sau đó thì cái hành tây mình cho vô luôn và đảo nhanh qua. Đừng đảo lâu quá nó bị nhũn đó. Lúc này mình cho thịt vô. Mình sẽ xào cho thiệt nhanh luôn. Xào cách này thì hành nó giòn, nó không bị mềm. Khi nào mình nhìn thấy cái thịt nó bắt đầu tái màu như vậy và có vẻ nó gần chín rồi đó, như vậy nè, thì lúc này mình sẽ cho tạm ra cái tô, mình đổ ra ngoài. Tiếp tục bây giờ mình sẽ cho 2 muỗng cà phê dầu ăn, 1 muỗng cà phê tỏi bằm. Phi thơm nên xong mình cho bông cải trắng và mình xào nhanh.
Rồi cà rốt với lại dưa leo mình cũng cho vô luôn. Và do tất cả đã chín thành thử nhanh lắm, mình cho ớt chuông đỏ và liên tục mình xào lửa lớn. Lúc này cũng gần chín hết rồi, mình sẽ cho đậu Hà Lan vô và cũng để lửa lớn, đảo cho thiệt đều. Đậu Hà Lan nó nhanh chín lắm. Khi mình nhìn thấy cái miếng đậu Hà Lan trong như vậy thì chín á, lúc này mình sẽ cho cái tô sốt lúc nãy đã pha vô đây. Xong rồi mình sẽ hạ lửa nhỏ xuống. Thịt đã xào mình đổ vô chung luôn và trộn đều lại. Tắt lửa luôn. Mình đã có một món xào ngon rồi đó. Rau xanh giòn. Thịt thì không bị khô, không bị xát. Mặc dù là thịt thăn heo. Mình khuyên cho ra tô hoặc là ra cái dĩa lớn lớn. Thơm lừng luôn. Cô bác anh chị em và các bạn mình có thể cho hành nè, rồi cho ngò lên hoặc là cho cần tây, cần tàu đó cũng được nữa. Rắc một chút tiêu nữa. Lúc này quay lại gà của mình thì mình sẽ mở lửa lớn lên để mình làm cho nó cạn nước á. Cứ lật trở liên tục để cho gà thấm vị và lên màu đẹp. Mình sẽ nấu cho đến khi nào cạn đúng ý. Nhớ là lúc này mình lấy cái đũa mình đẩy đẩy nó để cho nó không có bị cháy. Và rưới cái sốt từ bên dưới lên trên như vậy. Sốt kẹo, vị rất là vừa ăn và mùi rất thơm. Gà ram theo cách này vừa ngon vừa đẹp. Sau cùng thì mình cho hành lá cắt nhỏ hoặc là ngò rí lên trên. Có thể cho ớt nữa là xong. Bây giờ thì chuẩn bị trình bày và dọn ra mâm. Mình khuyên chế sốt cho mình nhìn thấy. Kẹo như vậy đó. Đó, ngon ghê chưa? Món gà hấp dẫn vô cùng luôn, nó thấm vị. Do mình sắp xếp thời gian thích hợp thành thử ra bữa ăn của mình nấu rất nhanh. Sốt sệt chan lên đùi gà. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình có bữa cơm ngon. Đùi gà ram ăn với cơm nè. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.